Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 63 Thế giới hoàn mỹ là hình ảnh Vân Mộng Lan hiện ra. Hai mắt nàng khẽ chớp, ngũ quan ưu nhã nhìn về phía nam nhân trước mắt. Đã bao năm không gặp, trong lòng nàng vẫn không khỏi nhớ nhung về hắn. Phía đối diện, Nhị Ngốc Tử đã biến thành một chàng trai khôi ngô tuấn tú. Giây phút này, khi hai ánh mắt va chạm, cả hai không chút chần chừ lao thẳng về phía nhau, gắt gao ôm lấy, đem theo bao nhớ nhung chất chứa dành hết vào cái ôm này. Ở bên cạnh, Thạch Hạo cùng Vân Hy chứng kiến bộ dạng mới này của Nhị Ngốc Tử, không khỏi cảm thán. Mắt thấy Đôi Uyên Ương chớp mắt sướp mướt không thôi, hắn ho nhẹ một tiếng, ánh mắt châm chọc cà khịa tiểu tử kia. Hiếm khi nào thấy Nhị Ngốc Tử thô bạo như vậy, nó cốc thẳng vào đầu Thạch Hạo một cái, sau đó nhanh chân đi về phía trước, nắm lấy tay Mộng Lan. Sắc mặt của Kim Loạn Thiên rất phức tạp, nhưng cuối cùng vẫn là lắc đầu thở dài một tiếng. Lúc này, để không gian riêng tư cho Khổng Cầu Kỷ và Mộng Lan, Thạch Hạo rảo bước về phía Vân Thương Hải, từ trong túi càn khôn lấy ra pháp khí thần linh trả lại chủ cũ. Nhìn chiếc bông tai trước mặt, hắn như định nói điều gì đó rồi lại thôi. Nhưng chỉ đợi Vân Thương Hải mở miệng, Thạch Hạo lập tức đề xuất xin một ít dược liệu để tu bổ trận pháp ở thôn. Nhưng mà một ít của hắn chính là đòi hỏi thân liệu. Vân Thương Hải lập tức lảo đảo cả người, tí nữa là té lăn ra đất. Thân liệu đâu phải dễ tìm như vậy, đến cả bảo khố của bọn họ cũng chỉ có được một ít mà thôi. Mặc dù đã từ chối, nhưng da mặt Thạch Hạo cũng thật là dày. Hắn nói chỉ xin mỗi thứ một ít, khiến ông vô cùng khó xử. Nếu quả thật đây là ý của vị đại thần đứng sau hắn, thì không nên đắc tội với người đó. Cho nên, ông ta quyết định tìm mấy người khác để cùng nhau thương lượng. Quả nhiên, khi Vân Thương Hải mở miệng đưa ra ý kiến như vậy, thì tất cả mọi người đều nhanh chóng lắc đầu. Đặc biệt là Kim Bằng tộc, bọn họ liên tục cười lạnh, thiếu chút nữa là chạy tới tìm Thạch Hạo để tính sổ. Tuy nhiên, sau khi lấy uy danh của vị thần kia ra dọa nạt, cuối cùng hắn cũng mượn được chục vị nguyên liệu, mỗi thứ một ít, khiến đám người kia không khỏi xanh mặt. Đại kiếp nạn cũng sắp đến gần, tất cả đã đi tới truyền tống trận để tiến vào thượng giới, may mắn sẽ thoát được một kiếp này. Thế nhưng, Thạch Hạo hắn quyết định ở lại hoang vực. Thiết nghĩ có vẻ liều lĩnh, nhưng hắn còn chưa tìm được cha mẹ mình, sao có thể yên tâm rời đi. Khoảnh khắc Vân Hy từ biệt hắn, đi theo tục nhân của mình, trong lòng cả hai có chút không nỡ. Tuy nhiên, nàng biết rằng bản thân mình không còn lựa chọn nào khác. Trên núi, một truyền tống trận hiện lên hào quang, từ trên không trung đáp xuống, Thạch Hạo nhận được một chiếc bảng vũ màu vàng, ký hiệu thần bí được ẩn giấu ở bên trong, lưu chuyển tạo ra những gợn sóng kinh người. Cuối cùng, Thạch Hạo và đám cửu đầu sư tử lên đường, mượn nhờ trận pháp nơi này để rời đi về bộ tộc của mình. Với đại thần thông của Liễu Thần, tự nhiên không cần trận pháp của 7 thần sơn này, cứ thế mở ra một thông đạo để rời đi. Việc này khiến cho đám cường giả các tộc phải biến sắc. Bùm, một luồng khí tức dũng mãnh tựa như có thể đánh nứt cả hư không ụp tới. Hào quang lóe lên, cả đám bước ra từ thông đạo. Nhìn thấy tình cảnh không thể nào tưởng tượng nổi, một bàn tay to lớn từ lòng đất nhô lên rồi đạp tan tầng mây trên trời cao. Hiển nhiên, chính nó đã làm ảnh hưởng tới sự ổn định của thông đạo. Một luồng khí tức khó nói tràn ra, cứ như là con thú khổng lồ từ hồng quang thức tỉnh. Thời khắc này, toàn bộ đại hoang trở nên yên tĩnh, hết thảy chim thú hay là sâu kiến đều lo sợ. Thiên địa tĩnh lặng tới mức ghê rợn, cứ như rơi vào vực sâu đầy ma quái thời thái cổ. Những âm thanh thường ngày đều biến mất, cảm giác ngột ngạt tột cùng chợt bao phủ cả núi rừng mênh mông. Theo như lời Liễu Thần, đây chính là thần tàng chí tôn. Lúc này, bất kể là Liễu Thần hay Tiểu Tháp đều che đậy ký tức của mình lại, bởi vì chuyện này rất quan trọng. Thượng giới đang thăm dò, không ngừng xé rách hư không ở nơi đây, ánh sáng chói mắt thỉnh thoảng sẽ xẹt qua. Thế nhưng, sau khi xem xét tình hình, Liễu Thần và Tiểu Tháp đều nghi hoặc thứ này là giả. Hơn nữa, chỉ là một kế hoạch, là thứ mà vị đại nhân thời thượng cổ nào đó đã qua đời lưu lại. Mục đích không phải dẫn dụ sinh linh vào hoang vực, mà là nhằm về trí cường của thượng giới. Nghe được lời giải thích của Liễu Thần thì Thạch Hạo kinh ngạc. Việc này cần phải do một nhân vật khủng bố như thế nào mới có thể bài trí ra bố cục như này. Vậy mà có thể đoán trước được tương lai xa xôi mà bố trí, thật là đáng sợ mà. Thần tản chí tôn hình như muốn rời khỏi đại hoang để tới nơi khác. Liễu Thần nói, bọn họ yên lặng rút lui, chưa hề kinh động tới con thú khổng lồ kia. Sau đó, bọn họ xuất hiện ở ngay thạch thôn. Liễu Thần lại trở về vị trí cũ, bóng ảnh từ từ tiến vào trong đại thụ xanh biếc kia. Đến đây thì cũng hết tập 63 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.